Đây là phong cảnh sắp sửa bắn pháo hoa ở Sài Gòn này các bạn. Tòa nhà Lam Bắc 81, quận Bình Thạnh. Bắn rồi đó các bạn. Giờ khách đã đến, giờ thờ đã đến. Phía dưới là đầm Hàm Thủ Thiêm các bạn, bắn 2 điểm. Điểm cao đó là tòa nhà Lam Bắc 81, quận Bình Thạnh. Điểm dưới là Hàm Thủ Thiêm. Đúng rồi chị, đang quay ly chim. Ở xa cách mấy cũng vẫn xem pháo hoa được ở Sài Gòn.
sắp hết các bạn ơi. Gần xong rồi. Nghe hết đi xuống. Rồi kết thúc các bạn ơi.